Vậy là sau khi setup quảng cáo đâu đấy khoảng vài tiếng đồng hồ thì Lotus Journey đã có tin nhắn đầu tiên cho một tour 14 ngày từ Brisbane 12 tháng 8 thị trường Úc, và đã cho thông tin 2 ngày lớn, bạn đã cung cấp thông tin WhatsApp rồi. Đó, thì đấy là cái phần thông tin để mọi người thấy rằng là hệ thống nó hiệu quả nhá, và chỉ sau khoảng 2 giờ thôi là đã có lead luôn rồi và khách đã đủ tiêu chuẩn. Ok, đủ tiêu chuẩn thì ở đây mình đã gắn mã là đủ tiêu chuẩn rồi. Vậy chúng ta sẽ lọc và dần dần và training cho AI, thì quảng cáo vẫn còn đang tiếp tục chạy. Chúng ta có thể đo lường được chi phí 30.000 cho một cuộc bắt đầu. Thị trường Úc rẻ đúng không mọi người, và số tiền chi tiêu đã rất ít, khoảng 1 đô thôi, chưa đáng bao nhiêu cả. Nhưng mà video quảng cáo của bạn ấy, video tỷ lệ xem khá là tốt nhé, 20 xem 50%, tỷ lệ cũng khá là tốt. Tỷ lệ xem cái hook video của bạn ấy khá là tốt. Ok, nó không quá tệ đúng không ạ? Video nếu mà hay thì nó sẽ dài, nhưng đây là video quảng cáo, tỷ lệ giữ chân là 9%, tỷ lệ lôi cuốn là 51%. Ok, mới 65 lượt phát video thôi đã có một. Đó chính là sức mạnh của hệ thống AI marketing tới từ 100x Tourism. Chúng ta có thể dùng nó cho marketing du lịch nội địa, outbound, inbound, lưu trú đều được nhé, và các cái ngành khác nữa liên quan đến dịch vụ giá cao thì càng tốt. Đấy là cái thông tin về chương trình, mọi người có thể xem xét ở đây, và hãy cùng nhau làm chủ tăng trưởng và vươn tầm bền vững mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.